萧炎三人赶到毒宗，得知魂殿使者与小医两宗大战爆发在即，小医仙却遭受实力强劲的萧炎，万邪门门主歇山唤出，被迫解开恶难毒体的封印。Lúc này, sau một hồi giao chiến, thiên độc hạt long thú đã tức giận. Ngay lập tức, một làn khói màu đỏ sậm cũng liền bao trùm nơi đây. Sau đó, từ trong làn khói đen kia, bất chợt xuất hiện hai đạo thân ảnh trợ thủ của thiên độc hạt long thú, tu vi ước chừng tứ tinh đấu tông. Thấy tình huống nguy hiểm, Tiêu Viêm liền lấy ra địa yêu khôi, rồi thôi động chiếc nhẫn trên tay, thiên hỏa tôn giả cũng liền xuất hiện. Trong tình huống độc khí bao trùm nơi đây, bốn người dựa lưng vào nhau cẩn thận quan sát. Vừa làm, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng nói: những độc thú kia, hai người chúng ta đi đối phó, thiên hỏa tiền bối, người cùng địa yêu khôi đối phó thiên hạt độc long thú được chứ? Hảo tiểu tử, người tốt với lão phu quá, lại tìm đến một tên gia hỏa khó giải quyết như thế này. Phía xa, thấy có thêm hai người xuất hiện, thiên độc hạt long thú cười nhẹ nói: thì ra, các người đã có sự chuẩn bị khi đến đây. Phía xa nghe vậy, Tiêu Viêm gấp gáp nói: thiên hỏa tiền bối, người phải nhanh một chút. Được, không thành vấn đề, có địa yêu khôi trợ giúp, thu thập hắn cũng không khó. Lão già, ngươi đừng to mồm, bản vương là người của hạt long tộc, các ngươi gây khó dễ cho ta được sao? Nếu không phải lão phu mất đi thân thể, người ở trong mắt lão phu chỉ như con kiến thôi. Dứt lời, thiên hỏa tôn giả cùng địa yêu khôi lập tức lao lên cùng con ma thú kia giao chiến. Trong tích tắc ngắn ngủi, một cuộc chiến quyết liệt diễn ra. Lúc này đây giữa không trung, từng quyền của thiên hỏa tôn giả cùng thiên hạt độc liên tục va chạm, làm không gian xuất hiện những vết rách. Chỉ trong tích tắc, hai người đã va chạm với nhau hàng trăm lần, không gian nơi đây như bị rung động bởi kình khí bạo phát. Thế nhưng vẫn chưa hết, sau lưng thiên hạt độc, địa yêu khôi cũng rất nhanh đã xuất hiện rồi tung quyền về phía đối thủ. Trong khoảnh khắc đó, thiên hạt độc cũng phải nhanh chóng tránh né. Cứ thế, thiên hỏa tôn giả cùng địa yêu khôi cùng nhau hợp lực, liên thủ lao về phía con ma thú kia và công kích nó. Phía xa, cầm trọng xích trong tay, Tiêu Viêm một mình đứng giữa vòng vây của rất nhiều ma thú cấp thấp, sau đó cùng chúng nó giao chiến. Chỉ trong tích tắc, chỉ thấy huyền trọng xích liên tục phát ra màu xanh sáng chói, làm bừng sáng nơi này, đám ma thú mỗi khi lao tới liền bị đánh văng. Cứ thế, đám ma thú khổng lồ kia lần lượt bị Tiêu Viêm đập cho ra bã, còn Tiểu Y Tiên, nàng thì vất vả hơn một chút. Điều này cũng bởi nàng đang bị hai con ma thú cấp bậc đấu tông vây công. Giờ khắc đó, trên tay nàng, màu tím cũng liên tục phóng ra. Đối diện với nàng, hai tên đấu tông liên tục lao tới. Trên tay bọn chúng, vũ khí cũng không ngừng công kích về phía Tiểu Y Tiên, khiến nàng phải liên tục né tránh. Có thể nói, cuộc chiến đến giờ phút này đã trở nên cực kỳ quyết liệt. Giữa không trung, thiên hạt độc long thú bị vây công đã có chút thấm mệt. Giờ khắc này, nó chỉ biết chống đỡ lại từng đòn công kích đang ầm ầm đánh tới của đối thủ mà thôi. Thế nhưng, muốn thắng nó cũng không dễ dàng. Còn phía xa kia, Tiêu Viêm rất nhanh đã giải quyết được đám ma thú tay chân. Chỉ trong tích tắc, khi trọng xích đập xuống mặt đất, tất cả đã bị đánh bay. Tuy vậy, Tiểu Y Tiên phía xa bị vây công thì gặp vô vàn khó khăn, hai con ma thú cấp bậc đấu tông kia thì không dễ giải quyết chút nào. Phía xa, nhìn thấy Tiêu Viêm dùng ra dị hỏa, thiên hạt độc long thú giật mình. Rất nhanh, nó lập tức dùng tốc độ tới cực hạn, lao về phía anh ấy và công kích. Chỉ trong tích tắc, thủ chảo trong tay nó đã liên tục đánh về phía Tiêu Viêm, làm anh ấy phải dùng tốc độ tới cực hạn để né tránh. Giờ khắc này, một cuộc chiến vô cùng quyết liệt giữa Tiêu Viêm cùng nó diễn ra. Chỉ trong giây lát, hai đạo thân ảnh như tia chớp đã lao vào nhau hàng trăm lần. Thế nhưng, Tiêu Viêm hiện tại vẫn chưa dùng ra toàn lực. Trước những đòn tấn công như vụ bão của tên gia hỏa kia, anh ấy chỉ nhẹ nhàng tránh né. Cứ thế, người đuổi kẻ tránh, hai người tạo ra một màn đuổi bắt vô cùng hấp dẫn giữa không trung, từng vụ nổ ầm ầm theo đó cũng bạo phát. Sau một hồi, thiên độc hạt long thú đột nhiên dừng lại, rồi gầm lên hét lớn quát: bổn vương nhất định không tha cho các ngươi, hạt long thôn thiên. Dứt lời, không gian nơi đây như bừng lên một mảng huyết sắc. Sau đó, từ trên người những con bọ cạp kia, một mảng vũ khí liền xuất hiện. Ngay sau đó, lấy thiên hạt độc làm trung tâm, vũ khí rất nhanh đã liền bay về phía hắn ta và bao quanh cơ thể. Nhất thời, cơ thể hắn ta cũng liền biến đổi. Theo vũ khí đi vào cơ thể ngày càng nhiều, tứ chi của thiên hạt độc ngày càng trở nên bành trướng, màu sắc cũng liền thay đổi. Không lâu sau, khuôn mặt hình người kia đã biến mất, thay vào đó, hình ảnh dữ tợn của một con ma thú khổng lồ cũng liền hiện ra. Thấy thế phía xa, địa yêu khôi cùng thiên hỏa tôn giả cũng lập tức lao lên công kích con ma thú với hình dáng khổng lồ kia. Tuy nhiên, giờ khắc này, khi ma thú cường hóa sức mạnh, nó tựa như một bức tường vững chãi, lấy hai người liên thủ cũng không lại được với nó. Sau một hồi, mỗi lần cả hai đánh vào, họ lại bị nó đánh bay ra xa. Chứng kiến cảnh tượng đó, Tiêu Viêm mau chóng kết ấn. Rất nhanh, trên đỉnh đầu anh ấy từng vòng tròn cũng liền sáng lên. Ngay sau đó, một con hỏa lang màu xanh đã liền phóng thẳng về phía thiên hạt độc công kích, khiến một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Chống một đòn của Tiêu Viêm, thân thể thiên hạt độc long thú như cháy đen rồi rơi thẳng xuống mặt đất, làm một vụ nổ ầm ầm bạo phát.
Tới đây, thiên hạt độc long thú đã nổi giận, nó gầm lên hét lớn. Trên đỉnh đầu, một quả cầu màu đỏ sậm rất nhanh đã ngưng tụ lại. Sau đó, từng đạo ánh sáng chói lóa bắn ra xung quanh, làm đất đá nơi đây như vỡ nát. Mỗi nơi nó đi qua, tất cả đều bị phá tan. Làm xong, thân hình nó đột nhiên phóng lên đứng giữa không trung, gầm lên hét lớn, nó liền đẩy mạnh quả cầu về phía đối thủ. Trong tích tắc đó, một đạo ánh sáng đỏ rực mang theo luồng năng lượng khủng bố đã liền phóng thẳng xuống phía dưới. Đối diện với nó, thiên hỏa tôn giả giờ khắc này đứng hình, bọn họ chỉ biết yên lặng đợi đòn công kích khủng bố lao tới mà thôi. Thế nhưng, cũng đúng vào khoảnh khắc ấy, Tiêu Viêm lại đột nhiên xuất hiện, trước ngực anh ấy, một luồng năng lượng kinh khủng đã thành hình. Sau đó, một đóa hỏa liên mang theo luồng năng lượng khủng khiếp theo cơ thể Tiêu Viêm cũng lập tức phóng về phía trước. Theo tiếng quát của Tiêu Viêm, hỏa liên cũng liền bay thẳng về phía trước và cùng đòn công kích của đối phương va chạm. Trong khoảnh khắc đánh vào, một vụ rung động nhất thời bạo phát, theo luồng năng lượng từ đóa hỏa liên tỏa ra, tia sáng màu đỏ kia dần bị đẩy lùi lại. Cứ thế từng chút một, rồi cuối cùng là ầm một tiếng, đóa hỏa liên kia như phá vỡ toàn bộ đạo ánh sáng đó, rồi phóng thẳng về phía thiên hạt độc long thú. Trong giây lát ngắn ngủi, một tiếng nổ ầm ầm kinh thiên bạo phát. Sau khắc đó, hỏa diễm bay đầy trời, một đóa hỏa liên kinh khủng ập xuống. Phía xa, bất kể là quân địch hay quân ta, nhìn đạo năng lượng bạo phát vừa rồi cũng không khỏi toát mồ hôi lạnh. Dưới lực lượng đáng sợ như vậy, thân thể khổng lồ của thiên hạt độc long thú nhất thời hóa thành vô số huyết nhục bạo liệt. Chứng kiến cảnh tượng này, vô số ma thú ở đằng xa nhất thời xôn xao, một lát sau liền tản ra, nhanh chóng chạy trốn. Thấy vậy, hai tên béo gầy đang giao thủ với Tiểu Y Tiên như có cảm ứng nhìn về phía thiên hạt độc long thú thân xác đang nằm trơ trọi. Giờ khắc đó, bọn chúng sợ hãi, nhất thời hai tên kia đồng thời nhìn về phía Tiểu Y Tiên quát: "Hạt Long tộc sẽ không bỏ qua cho các ngươi đâu." Dứt lời, thân ảnh khẽ động, hai tên giao hỏa một béo một gầy cũng liền chạy mất. Nhìn hai tên này chuồn đi, thân hình Tiểu Y Tiên lóe lên, tích tắc sau đã tới bên người Tiêu Viêm. Sau đó, thanh âm nàng vang lên nói: "Giải quyết xong rồi sao? Chúng ta phải nhanh chóng thu thập những thứ cần thiết. Cuộc chiến ở đây đã gây ra động tĩnh quá lớn, khó tránh khỏi khiến cho các ma thú hung hãn khác trong Lạc Thần Giả chú ý." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, bàn tay nắm chặt thiên hạt độc long thú, một luồng hấp lực bùng phát, đem nó từ từ nâng lên, sau đó trôi nổi trong không trung. Dưới sự thiêu đốt của lưu ly liên tâm hỏa, thi thể khổng lồ của thiên hạt độc long thú dần bị thu nhỏ lại, cuối cùng hóa thành tro tàn rơi rụng. Khi mọi thứ tiêu tan, một quả cầu huyết sắc cũng liền xuất hiện. Ngay sau đó, nó liền bị Tiêu Viêm thu vào tay. Cảm nhận được năng lượng cuồng bạo trong đó, Tiêu Viêm mừng rỡ nói: "Thất cấp mang hạch thiên hạt độc long thú, cuối cùng cũng lấy được rồi." Bàn tay nhẹ nhàng chạm vào tinh hạch, Tiêu Viêm đem nó cẩn thận thu vào nạp giới. Làm xong, anh ấy cũng cẩn thận thi triển hỏa diễm thiêu đốt, cuối cùng là lấy đi tinh huyết của ma thú. Sau đó, khi tinh huyết xuất hiện, Tiêu Viêm liền lấy một chiếc bình ngọc ra và thu nó vào bên trong. Làm xong, Tiêu Viêm nhìn vị lão nhân bên cạnh mình nói: "Thiên hỏa tiên bối, đây chính là tinh huyết trọng yếu để người luyện chế thân thể. Không lâu sau, người sẽ có được thân thể một lần nữa. Tiểu tử, lão phu không nhìn lầm người mà, phần ân tình này, lão phu cả đời mãi không quên. Tiền bối giúp ta nhiều như vậy, nếu ta không làm được việc này, chẳng phải là một người bất nhân bất nghĩa hay sao? Đi thôi, trước tiên rời khỏi nơi này, động tĩnh ở đây quá lớn, không lâu nữa chắc sẽ có người tới xem xét, trước mắt chúng ta cần đi khỏi đây." Nghe Tiểu Y Tiên nói vậy, Tiêu Viêm gật đầu nhẹ. Ngay sau đó, anh ấy cùng mọi người cũng lập tức rời đi khỏi nơi này. Và liệu rằng tập 111 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.